Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Với sự đột biến gen trong mỗi cá thể, đôi khi chúng ta sẽ gặp phải những người có ngoại hình khác biệt với những người xung quanh. Thế nhưng bạn đã bao giờ thấy một gia đình nào mà người trong nhà toàn là người khổng lồ, di chuyển bằng cả chân và tay? Thậm chí là một gia đình mà ai cũng có đến 24 ngón tay và chân hay chưa? Đây hoàn toàn là những gia đình độc nhất vô nhị trên thế giới. Đến cả kỷ lục Guinness cũng phải công nhận điều đó. Liệu họ dị biệt đến mức nào? Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá ngay về 10 gia đình khác biệt không thuộc về trái đất nhé. Gia đình đi bằng 4 chân. Suốt chiều dài lịch sử, con người đã tồn tại và tiến hóa, trở thành loài động vật bậc cao giữa muôn vàn loài vật. Chúng ta có thể đi đứng bằng 2 chân để tự do hơn trong sinh hoạt. Thế nhưng tại một ngôi làng hẻo lánh tại Thổ Nhĩ Kỳ, lại có một gia đình đang tiến hóa ngược so với chúng ta. Họ không đi đứng như một người bình thường, mà thay vào đó, họ di chuyển bằng cả tứ chi, 2 chân và cả 2 tay. Mặc dù bò như vậy, nhưng tốc độ di chuyển của họ không hề chậm hơn so với người bình thường. Được biết, những người lớn trong gia đình bị mắc căn bệnh mất điều hòa tiểu não, khiến họ không thể đi đứng như người bình thường. Cộng thêm việc ít giao tiếp với người bên ngoài, từ đó khiến những đứa trẻ sinh ra cũng bắt chước bố mẹ và không thể đi như người bình thường được nữa. 9. Gia đình người khổng lồ. Năm 2022, sách kỷ lục Guinness đã ghi nhận về một gia đình độc lạ, với trung bình chiều cao của mỗi thành viên lên đến 2,03 m. Trong nhà dù cao đến 1,97 m, đủ khiến những người xung quanh phải ngước nhìn. Thế nhưng cô chị ba Molly lại là người thấp nhất nhà. Trong khi đó, người cao nhất thuộc về cậu út Adam với 2,21 m. Các thành viên khác đều có chiều cao hơn 2 m. Đứng trong căn nhà của người bình thường, họ trông không khác gì những người khổng lồ. Hiện nay, chiều cao trung bình của các nước trên thế giới đối với nam là 177 cm và với nữ là 163,7 cm. Trong vài trường hợp có sự đột biến trong gen cơ thể, một số người có thể có sự đột phá về chiều cao hơn người bình thường. Thế nhưng với cả gia đình thuộc hạng chân dài thế này thì đúng là một sự khác biệt hiếm thấy. 8. Gia tộc 6 ngón. Khi đến Brazil, chỉ cần hỏi về gia tộc De Silva, người dân sẽ chỉ bạn đến ngay mà không cần suy nghĩ. Bởi lẽ, gia tộc này vô cùng nổi tiếng bởi thương hiệu 6 ngón của mình. Phần lớn các thành viên trong gia đình đều có bàn tay bàn chân với 6 ngón, thừa 1 ngón với người bình thường. Đặc biệt, các ngón tay đều có xương, gân, vân tay và móng đầy đủ, hoạt động hoàn toàn bình thường như các ngón khác. Mặc dù cơ thể có phần đột biến, thế nhưng những người trong gia đình này lại cho rằng đấy là sự kỳ diệu của tạo hóa. Và luôn hy vọng những thành viên tiếp theo của gia đình sẽ mang theo đặc điểm nhận dạng cơ thể này. Không chỉ tại Brazil mà ngay tại miền Tây Việt Nam, cũng có một gia đình với 3 thế hệ sinh ra đều có tổng cộng đến 24 ngón tay chân. Điều này khiến gia đình ông Võ Văn Cống trở nên độc nhất vô nhị, nổi tiếng một vùng. Thậm chí địa phương còn lấy tên ông đặt trên một cây cầu gần nhà. Một thành viên trong gia đình còn cho rằng đặc điểm này sẽ khiến không ai dám lén phén bày bạ ở ngoài, bởi nhìn nhận dạng là biết ngay của nhà nào. 7. Gia đình không có dấu vân tay. Kể từ khi sinh ra, dù bạn có giống ai đến mức nào, thì mỗi một cá nhân đều mang trong mình một đặc điểm không thể nào trùng lặp, chính là dấu vân tay của mình. Đó cũng là lý do mà trong quá trình làm căn cước, bạn còn được yêu cầu cung cấp thêm dấu vân tay. Tuy nhiên, với gia đình của anh Abu Sacker ở Bangladesh, làm căn cước lại là một vấn đề nan giải. Bởi lẽ vì một loại đột biến gen hiếm gặp, mà cả gia đình của anh Abu từ lâu đã không có dấu vân, các ngón tay ngón chân đều nhẵn bóng. Điều này đã khiến gia đình anh gặp nhiều bất tiện, nhất là trong thời đại tự động hóa như hiện nay. Anh không thể cài mật khẩu vân tay, thi bằng lái, khai báo thông tin, thậm chí là xuất ngoại. 6. Gia đình bạch biến. Với vẻ ngoài có màu da khác lạ, cậu bé Samuel Silva đến từ Brazil đã trở thành một siêu mẫu dù tuổi đời còn rất nhỏ. Trên cả cơ thể, Samuel có một mảng da đầu sáng màu và một vệt tóc trắng trên đầu. Toàn thân của cậu bé cũng có những mảng da khác nhau, như thể thân hình người vừa bị bỏng. Được biết, cậu bé 7 tuổi này đang mắc phải căn bệnh bạch biến hiếm gặp. Đây là một loại bệnh về sắc tố da. Theo các nhà nghiên cứu, chỉ có khoảng 1% dân số thế giới mắc căn bệnh này. Tuy nhiên không chỉ Samuel, những người thân khác trong gia đình cậu cũng mang nét đẹp dị biệt này. Trước đây, mọi người trong gia đình thường rất ái ngại về ngoại hình do căn bệnh gây ra.
Nó khiến mọi người luôn chú ý khi bất cứ thành viên nào đi trên đường. Nhưng lâu dần, họ lại xem những vệt khác màu trên da tựa như những vết bớt bẩm sinh, từ đó mà tự tin hơn, cũng như tạo nên một siêu mẫu nhí như hiện nay. 5. Gia đình tóc mây. Bạn có yêu thích những mái tóc dài suôn mượt, óng ả không? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Trong gia đình này, không phải quần áo hay mỹ phẩm, mà các sản phẩm chăm sóc tóc mới là một chi phí tốn kém nhất. Bởi mái tóc của những người phụ nữ trong nhà này đều có kích thước khủng, với độ dài đến 1,8 mét. Geraldine thường mất hơn 2 tiếng đồng hồ để lau khô mái tóc vừa gội của mình. Trong khi đó thì các con của cô mất khoảng 1 tiếng. Được biết, cô Linh đã giữ mái tóc dài của mình từ khi còn trẻ và rất hiếm khi đến salon để tỉa bớt đi. Sau này khi sinh ra 3 cô con gái, có lẽ vì yêu thích mái tóc dài của mẹ mà chúng cũng bắt chước nuôi tóc theo. Theo cô Linh, cô biết việc để tóc dài có thể gây nhiều rắc rối trong sinh hoạt, nên nếu con gái muốn cắt ngắn, cô cũng sẽ không ngăn cản con của mình. 4. Gia đình người cá. Gia đình đặc biệt này không như gia đình của Ariel nhà Disney, với thân hình nửa người nửa cá, mà thay vào đó là khuôn mặt của cá. Khuôn mặt của họ biến đổi hình dạng, các mô ở hai bên mặt, như phần gò má dần dần biến mất, khiến phần mặt này ngày càng hóp lại, kéo theo những biến đổi khác. Nhiều người còn cho rằng khuôn mặt của họ khá giống với chiếc mặt nạ cá xanh này đây. Mặc dù có nhiều lời gièm pha từ người lạ bởi ngoại hình khác lạ, thế nhưng những người trong gia đình luôn sống một cách rất lạc quan. Thậm chí là họ còn lập các tài khoản TikTok và đăng tải những hoạt động hàng ngày của mình. Ba. Gia đình người lùn. Ở phần đầu, chúng ta đã có một gia đình với chiều cao khiến người khác phải ngước nhìn, thì giờ chúng ta lại có một gia đình thuộc dạng nắm lùn nhất trên thế giới. Đây là gia đình của Amber và Jen Johnston. Cả hai đều có chiều cao không quá 1 mét. Với ngoại hình giống nhau, cùng sự thấu hiểu, cặp đôi đã tiến đến hôn nhân và có với nhau 2 người con. Và họ đều có ngoại hình như bố mẹ, thay vì những người bình thường khác. Được biết, Amber từng muốn sinh thêm vài người con cho gia đình thêm đông, nhưng việc mang thai khó đã cản trở họ làm điều đó. Vì thế mà cặp đôi đã quyết định nhận nuôi những đứa trẻ khác. Nhưng đứa trẻ bị từ chối vì ngoại hình giống như họ. Không chỉ vậy, gia đình Johnston còn mở rộng vòng tay để giúp đỡ những người có ngoại hình nắm lùn đến tá túc, đặc biệt là sinh viên từ nơi khác đến để học tập. 2. Gia đình đỏ trắng. Dẫu biết mỗi người đều có một màu yêu thích khác nhau, có người thích đen thì cũng có người thích xanh đọt chuối. Thế nhưng rất hiếm khi thấy một gia đình hợp gu với nhau về mảng màu sắc đến như thế này. Họ dường như bị ám ảnh bởi màu đỏ và trắng, khi mọi thứ xung quanh thuộc sở hữu của họ đều mang hai màu sắc này mà không được là màu khác. Thậm chí đến cả quần áo, phụ kiện trang sức họ đeo cũng chỉ có 2 màu. Nhiều người cho rằng đây là sự cuồng màu một cách thái quá. Nhưng đạp lên dư luận, gia đình đỏ trắng này đang ngày một nổi tiếng với sự độc lạ của mình. 1. Gia đình bạch tạng. Với những đứa trẻ sinh ra với thân hình trắng buốt từ trên xuống dưới đều là một điểm xấu, là thân xác bị quỷ nhập. Nhưng với khoa học ngày nay, chúng ta biết rằng chúng chẳng qua đang mắc phải căn bệnh bạch tạng, một dạng rối loạn gen bẩm sinh. Trên thế giới, tỷ lệ người mắc bệnh bạch tạng nằm ở mức 20.000 người mới có một, cũng thuộc dạng hiếm. Thế nhưng tại Việt Nam, chị Cơ Riễm, một người mẹ ở tỉnh Lâm Đồng, lại sinh đến 3 người con trai đều bị bạch tạng. Cả 3 anh em đều có làn da, mái tóc trắng như cước. Tuy nhiên, không như bạch biến, những đứa trẻ bạch tạng lại gặp khó khăn hơn trong sinh hoạt hàng ngày. Theo chị Cơ Riễm, mỗi lần gặp nắng, da các em lại nổi mẩn đỏ khắp người. Đôi mắt thì luôn đỏ rực, không nhìn rõ đường. Do đó mà gia đình thường giữ các em trong nhà, hạn chế ra nắng để tránh phát bệnh. Bạn nghĩ sao về những gia đình có sự khác biệt với người thường này? Chia sẻ cho mọi người biết cảm nghĩ dưới phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!